Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Năm tôi 5 tuổi, bà tôi đi lên thị trấn mua một con dê con. Bà vừa dắt con dê con về đến cửa thì bị một người phụ nữ rách rưới chặn lại. Người phụ nữ này quỳ xuống trước mặt bà tôi, vừa khóc vừa nói: "Bác cái, đây không phải dê con, đây là em trai cháu. Nó mới 8 tuổi, mấy ngày trước bị bọn buôn người bắt đi. Bọn chúng dùng tà thuật biến em ấy thành dê con. Cha mẹ cháu mất sớm, chỉ còn lại một đứa em trai này. Bác làm ơn, cho cháu dẫn em ấy về." Bà tôi ngây người. Người bình thường sao có thể biến thành dê? Người phụ nữ thấy bà không liền lau nước mắt, nhìn về phía con dê gọi: "Tiểu Hôi, chị đây." Vừa dứt lời, con dê con liền quỳ xuống, nước mắt chảy dài. Bà tôi kinh ngạc, kêu lên: "Trời ơi, sao con dê lại biết? Chẳng lẽ đúng là người biến thành?" Nghe bà tôi nói vậy, người phụ nữ liền gật đầu lia lịa, càng khóc dữ dội hơn. Trong làng tôi thực sự có một cái truyền thuyết, đám buôn người bắt cóc trẻ con, dùng tà thuật biến chúng thành gia súc, đưa ra chợ bán. Bà tôi thở dài, thật tội nghiệp. Nhà ta không làm việc thất đức này. Cô dắt dê con đi đi. Người phụ nữ mỉm cười cảm kích, không ngừng cúi đầu cảm ơn. Bà tôi vừa định tháo dây thì ông tôi cầm ống điếu từ trong nhà đi ra. "Bà nó, mua dê về rồi à?" Bà tôi không trả lời. Ông tôi nhìn thấy con dê ngoài sân, mặt mày rạng rỡ, vỗ lưng con dê. "Con dê này thật béo, làm thịt bồi bổ cho Dĩnh Tử rất tốt. Chắc chắn đợt này ta sẽ có một đứa cháu trai bụ bẫm. Dĩnh Tử là thím ba của tôi, gần đây sắp sinh con. Thím ấy sống trong thành phố với chú ba của tôi. Ông nội tôi cứ cách vài ngày lại gửi đặc sản. Đây là một đứa trẻ. Bà nội tôi vội ngăn ông lại, liên tục mắng ông là lão già lầm cẩm. Đây không phải là con dê con." Ông tôi tỏ vẻ ngờ vực. Người phụ nữ lau nước mắt, rồi nói lại với ông tôi những gì vừa kể. Cô ấy cầu xin ông tôi: "Xin bác làm ơn, cho cháu đưa em nó về nhà." Ông tôi nhíu mày, nhìn người phụ nữ rồi lại nhìn con dê, nheo mắt lại và nói: "Thật vô lý, làm sao người có thể biến thành dê?" Người phụ nữ lại nghẹn ngào: "Ông, những gì cháu nói đều là sự thật." Rồi cô ấy quay sang con dê: "Tiểu Hôi, em mau lạy ông đi, lạy rồi ông sẽ cho em về nhà." Con dê thực sự nghe lời, cúi đầu lạy ông tôi. Ông tôi ngây người nhìn con dê, im lặng không nói. Bà nội kéo tay áo ông tôi, nói: "Tôi thấy không giống giả đâu, cho cô ấy dẫn con dê đi đi." Ngay lúc đó, ông tôi đột nhiên thay đổi hẳn, chỉ vào người phụ nữ, giận dữ nói: "Tôi sống đến từng này chưa bao giờ nghe nói con người có thể biến thành dê. Tôi thấy cô là người không có ý tốt, bịa chuyện lừa chúng tôi. Chắc là muốn lừa ăn thịt dê thì có. Cút, mau cút đi." Năm tôi 5 tuổi, bà nội tôi đi thị trấn mua một con dê non. Vừa dắt con dê về đến cổng nhà, đã bị một người phụ nữ quần áo rách rưới chặn lại. Người phụ nữ quỳ sụp xuống trước bà, khóc lóc nói: "Bà ơi, đây không phải là dê con, đây là em trai cháu. Em ấy mới 8 tuổi, vài ngày trước bị bọn buôn dê bắt đi. Bằng cách nào đó, họ đã biến em ấy thành dê." Ông tôi tức giận, đẩy bà nội ra, mắng: "Từ lúc nào mà việc trong nhà này đến lượt bà nói chuyện?" Tôi vội chạy tới đỡ bà nội dậy. Bà nội không dám lên tiếng nữa, ở nông thôn, đàn ông là trời, nói gì cũng phải nghe. Ông tôi quay người lấy một thanh thép, nói với người phụ nữ: "Đây là con dê nhà tôi mua. Nếu cô không đi, tôi sẽ đánh chết cô." Nói xong, ông định xông lên đánh. Người phụ nữ hoảng sợ, do dự quay người rời đi. Ông cười nhạt: "Muốn lừa con dê của nhà tôi à? Đúng là không biết tự lượng sức." Con dê non quỳ dưới đất, bắt đầu kêu lên bè bè, đau xót. Ông tôi đá mạnh vào mông nó, đẩy nó vào chuồng dê. Rồi ông bước vào nhà. Bà nội ngồi trong sân, thở dài: "Tạo nghiệp quá." Tối hôm đó, tôi và bà nội ngủ ở phòng sau. Ông tôi ngủ ở phòng trước, bà nội ngủ không yên. Nghe thấy tiếng động, bà lại phải ra chuồng dê xem. Sợ người phụ nữ đó quay lại trộm dê, cả đêm trằn trọc. Sáng hôm sau, bà nội ra chợ, ông ở trong nhà, đánh cược. Thấy tôi ở sân, ông giận: "Cháu trông cửa cẩn thận, nếu người phụ nữ đó đến trộm dê, gọi ông ngay. Trông dê cẩn thận, mấy hôm nữa ông sẽ nấu thịt dê cho cháu ăn." Tôi ngơ ngác gật đầu. Ông xoa đầu tôi rồi quay vào nhà. Trong sân chỉ còn lại mình tôi. Chưa được bao lâu, tôi đã nghe thấy tiếng ngáy của ông. Tôi nhìn về phía chuồng dê. Con dê non cúi đầu ủ rũ, lông nó bẩn thỉu, mắt nó không giống mắt của con người, tròng mắt nằm ngang. Tôi thấy sợ nó. Tôi tự ngồi chơi trong sân. Một lát sau, một bóng dáng nhỏ bé xuất hiện trên tường. Người phụ nữ đó thực sự quay lại. Cửa nhà tôi đóng kín. Cô ta bò lên tường, nhìn về phía chuồng dê nhà tôi đầy vẻ tham lam. "Tiểu Hôi, Tiểu Hôi." Cô ta không ngừng gọi con dê con. Con dê con lập tức mở mắt nhìn cô, kêu be be. Quả nhiên cô ta lại đến trộm dê. Tôi vội vàng gọi ông tôi, nhưng ông ngủ rất say. Tôi gọi mấy tiếng mà ông vẫn không ra. Người phụ nữ hoảng loạn, cô ta liền móc từ trong túi ra 2 viên kẹo. Qua cánh cổng, cô ta đưa cho tôi và nói: "Bé ngoan, đừng kêu, chị cho em kẹo ăn." Tôi nhìn thấy kẹo, vui mừng nên không kêu nữa. Tôi đưa tay ra để lấy kẹo từ lòng bàn tay cô. Cô ta cười, nói với tôi: "Đây là em trai của chị, em mở cửa để chị dẫn nó đi nhé. Chị còn rất nhiều kẹo, sẽ cho em hết." Nghe vậy, tôi rất vui, quên hết lời giận của ông. Vội vàng mở cửa cho cô ta lặng lẽ đi vào. Sau đó tiến vào chuồng dê, ôm đầu con dê con bật khóc. Con dê con cũng rơi nước mắt. Khóc một hồi, cô ta bắt đầu cởi dây trói cho con dê con. Ngay lúc đó,
Ông tôi đột nhiên từ trong nhà gọi. Thuận tử, cháu đang làm gì ngoài trang vậy à? Không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tên tôi là Sa Tiểu Điệu. Mẹ tôi qua đời khi sinh ra tôi, khi bà đang sinh ra tôi. Bố tôi làm việc ngoài trời quanh năm. Vì vậy tôi đã sống với ông bà nội. Theo trí nhớ của tôi đã biết phía sau nhà có một ngôi mộ lẻ loi. Nhưng tôi không biết đó là của ai. Khi tôi hỏi ông chỉ im lặng. Khi tôi 7 tuổi, cần xây dựng đường làng, vừa đúng qua sau nhà tôi. Thế là ngôi mộ cô đơn đó cũng phải bị đem đi. Không ngờ ông tôi lại phản đối kịch liệt. Dù trưởng làng có thuyết phục thế nào đi chăng nữa, ông nội cũng bất động. Và giận dữ nói rằng sớm muộn gì cũng sẽ xảy ra chuyện nếu ngôi mộ này bị đào. Trưởng thôn trông rất mềm yếu. Thấy khó liền rời đi. Đêm đó, sau khi gia đình chúng tôi đã đi ngủ, dẫn một nhóm người ra phía sau nhà tôi, âm thầm đào mộ, chuẩn bị khiêng quan tài ra nghĩa trang núi sau để cải táng. Nhưng điều kỳ lạ đã xảy ra. Ngay khi họ khiêng quan tài tới cửa nhà tôi, những sợi dây buộc quan tài đều đứt hết. Chỉ cần nghe một tiếng nổ, quan tài rơi mạnh xuống đất. Âm thanh đánh thức ông nội. Khi anh ta cầm dao làm bếp bước ra, anh ta sẽ đánh nhau với những người đó. May mắn thay, cuối cùng ông đã được dân làng thuyết phục đi xuống. Nông thôn chú ý chôn cất trên mặt đất. Quan tài sẽ được chôn ở bất cứ nơi nào nó đáp xuống. Thế là ông nội đã quyết định, hãy lấy một cái cuốc và đào một cái hố trước nhà, chôn quan tài tại chỗ. Điều này gây sốc cho tất cả mọi người có mặt. Vội vàng can ngăn, nhưng ông nội là người cứng đầu. Không ai có thể thuyết phục ông. Bà nội tức giận đến mức vào nhà lấy cuốc ra. Chỉ cần đập mạnh vào quan tài. Vừa đập vừa chửi, bà vừa nói, tôi muốn xem có những gì trong đó. Có kho báu gì mà khiến bạn phải bảo vệ nó như thế này? Ngay lập tức bà nội đập vỡ một lỗ lớn trên quan tài. Bà nội nhìn vào bên trong, nó đột nhiên trở nên yên tĩnh. Chạy lại vào nhà, tôi tò mò và bước tới để xem. Nhưng lại bị ông nội đá trở vào nhà. Ông nội ở một mình trong sân. Sau một đêm bận rộn, ngày hôm sau có một ụ đất nhỏ trước nhà tôi. Lúc đó tôi cũng rất tò mò. Tôi hỏi ông bà tôi có người nào ở trong, nhưng họ luôn lảng tránh câu hỏi của tôi. Cho đến vài ngày sau, có tin đồn trong làng, khi ai đó đi làm đồng vào sáng sớm, đi ngang qua cửa nhà tôi, bạn sẽ thấy một người phụ nữ đứng đó. Có lẽ hồn ma trong mộ. Sau khi những lời này đến tai tôi chạy lại hỏi ông nội. Ông nội thẳng mặt mắng tôi. Đừng nghe mấy người nói vớ vẩn. Ma quỷ ở đâu trên thế giới này? Mặc dù ông ấy đã nói như vậy, nhưng sau đó mỗi lần chúng tôi ăn, sẽ có thêm một bộ bát và đũa trên bàn. Mặc dù lúc đó tôi còn trẻ, nhưng tôi cũng biết nó có ý nghĩa gì. Tôi dần dần bắt đầu cảm thấy sợ hãi. Vào ban đêm khi ngủ, tôi luôn nghĩ đến người phụ nữ trước cửa. Càng nghĩ về nó, tôi càng sợ hãi, càng sợ càng không ngủ được. Ngay khi tôi thực sự buồn ngủ, ngay khi tôi chìm vào giấc ngủ, đột nhiên tôi nghe thấy tiếng bà hét lên. Bạn đang làm gì thế? Đó là con trai của bạn. Tôi bị đánh thức bởi tiếng hét đột ngột. Mở mắt ra và nhìn, bà nội đang cầm một cây sào giận dữ, đánh một người phụ nữ. Bà đã đập nó khoảng 10 lần. Người phụ nữ đó vừa đánh bà ngoại rồi trốn thoát. Ông nội lúc này cũng vội chạy tới. Vừa bước vào nhà đã bị bà nội mắng. Hãy nhìn vào những điều tốt đẹp bạn đã làm. Bạn nhất quyết chôn quan tài trước cửa nhà bạn. Giờ thì ổn rồi, mọi người đều ở trong nhà. Hãy xem bạn muốn làm gì. Không ngờ bị ông nội tát bằng tay trái, đánh vào mặt bà nội. Và bà đã nguyền rủa khi cô ấy sinh ra Tiểu Điệu. Đồ khốn nạn có trái tim đen tối, tại sao không tha mạng cho hắn? Ông nội bỏ nhà đi sau khi mắng bà. Lúc đó tôi mới hiểu, người phụ nữ vừa nãy đang đứng bên giường lại hóa ra là người mẹ đã chết của tôi. Tôi hỏi bà tôi vừa rồi có phải là mẹ tôi không? Bà vừa nói Sau đó bà theo ông nội ra khỏi nhà. Tôi ngủ ngay cho đến sáng hôm sau. Tôi bước ra khỏi phòng, tôi nhìn thấy thêm 2 người nữa trong phòng khách. Một người là bà nội thứ hai của tôi, chị gái ruột của bà tôi, biết đọc phong thủy. Đám cưới và đám tang trong làng đều nhờ bà giúp đỡ. Người còn lại là bố tôi. Có lẽ chính ông nội đã thông báo cho anh về sự trở lại của mình. Họ dường như đang thảo luận điều gì đó.
Bà nội thứ hai vừa thấy tôi đi ra đã nói với tôi tiểu điệu: mẹ của bạn đã bị nghiền nát đến chết khi bạn còn nhỏ phải không? Ông nội và bố nghe bà thứ hai hỏi tôi điều này, sắc mặt anh thay đổi ngay lập tức, nhưng nhị tiểu thư lại trừng mắt nhìn cả hai. Bà ấy nói rằng bây giờ mọi người đang ở đây, bạn vẫn có thể giữ bí mật chứ? Ông nội và bố không nói một lời khi nghe điều này. Sau đó bà nội thứ hai kể cho tôi nghe về mẹ tôi. Hãy để tôi cho bạn biết chính xác những gì về mẹ bạn. Để nối dõi tông đường, bà nội, hãy để bố tôi cưới một người mẹ có vấn đề về tâm thần. Nhưng kể từ khi mẹ tôi gả vào gia đình tôi, bà chưa bao giờ cho anh một cái nhìn tốt. Hãy để anh ấy làm tất cả những công việc bẩn thỉu. Thái độ của anh đối với cô cũng rất tệ. Sau này mẹ tôi mang thai tôi, bố tôi cũng đi làm. Bà ấy đã rất khó khăn khi sinh ra tôi. Đó là bà nội làm y tá đỡ đẻ. Khi phải đối mặt với câu hỏi nên bảo vệ người lớn tuổi hay người trẻ hơn, bà nội chọn chăm sóc con. Kết quả là mẹ tôi đã sinh ra tôi thành công. Nhưng cô ấy không có thời gian để nhìn tôi vừa chết trên giường. Nghe điều này, bố không kìm được nước mắt, nói rằng tôi đã không chăm sóc tốt cho cô ấy. Bà thứ hai vẫy tay chào bố, đã nói rằng bây giờ nói điều này cũng vô ích. Hãy giải quyết vấn đề trước mắt. Bố vội hỏi xem có cách giải quyết nào không. Bà nội thứ hai suy nghĩ một lúc rồi nói, tôi chỉ có thể thử thôi. Đưa cho cô ta 7 viên xúc xắc gỗ đào trước. Không ngăn được thì dùng biện pháp khác. Sau khi nghe điều này, bố và liền ra ngoài chặt cây đào. Khoảng 1 giờ sau, họ lấy 7 miếng gỗ đào đã bóc vỏ. Dấu hiệu đã trở lại, trao tấm biển cho bà thứ hai. Bà nội thứ hai vẽ vài vết cong vẹo lên tấm biển. Kết cấu 7 vết sẹo, nhìn rất bí ẩn. Sau khi sơn, bà thứ hai nói với tôi rằng bạn là con của cô ấy. Cô ấy sẽ không trách bạn nếu bạn đến làm việc này. Mặt trời bây giờ rất mạnh. Quyết định ngay bây giờ, sau khi vào, cùng với một vài người trong số họ, tôi đặt dương vật gỗ đào vào mộ ở trước cửa. Đêm đó, bố ngủ với tôi. Mới ngủ tới nửa đêm, tôi chợt cảm thấy ớn lạnh trên mặt. Tôi chợt mở mắt và nhìn thấy, nhưng tôi thấy một bóng đen đứng trước giường. Cô nghiêng đầu, nhìn xuống giường với mái tóc xõa xuống. Tôi ngập ngừng gọi mẹ. Không ngờ cô lại gật đầu cứng ngắc. Giọng nói của tôi đánh thức bố dậy. Anh ta mở đèn, cảnh tượng trước mắt lập tức khiến anh sợ hãi. Tôi thấy mẹ tôi mặc trang phục màu đỏ, chỉ đứng đó ngơ ngác. Bố ra khỏi giường, anh quỳ xuống trước mặt mẹ mình một cách ây ải, gần như khóc lớn, nói rằng anh có lỗi với em. Làm ơn đừng làm phiền tiểu điệu nữa. Anh ấy là con trai của bạn. Nếu bạn muốn chém muốn giết, hãy đến và giết tôi. Sẽ hy sinh cuộc sống của tôi cho bạn. Cứ như thế, nửa phút trôi qua, mẹ chợt cứng người và đưa tay ra cho bố. Bố bị sốc. Chuyển động của người mẹ này thực sự đã kéo anh ta lên. Bố thậm chí còn không có thời gian để tiếp cận. Ông bà, 3 người, bao gồm cả bà nội thứ hai và những người khác, lao vào nhà. Tôi cũng bị sốc khi nhìn thấy tình hình trong nhà. Bà nội thứ hai mắng bạn là con ma chết yểu như vậy. Tôi biết bạn đã chết oan uổng. Nếu bạn có bất kỳ khiếu nại nào, chúng tôi sẽ giúp bạn giải quyết. Nhưng bạn không thể tiếp tục làm phiền con trai mình được. Mẹ tôi lúc này cũng rút tay lại, tình cờ tiến về phía 3 người họ. Bà ta lại đánh ngã bà ngoại, sau đó biến mất. Sau khi mẹ bỏ đi, một số người quay lại phòng chính để thảo luận. Có một cách khác, để tôi một mình trong phòng. Tôi lặng lẽ đến trước cửa phòng. Hãy mở rộng đôi tai của bạn để nghe những gì họ đang nói. Tôi nghe bà nội thứ hai nói rằng vừa rồi bạn cũng nhìn thấy. May mắn thay, chúng tôi đã tìm thấy nó kịp thời. Nếu không tay cô ta sẽ chặn tới. Đứa trẻ sẽ đến gặp mẹ mình. Có vẻ như cô ta muốn trả thù bạn. Khả năng của tôi không đủ, không thể kiểm soát cô ấy. Tôi chỉ có thể nhượng bộ. Bạn quyết định lần này. Lần này bạn quyết định giữ người lớn hay người trẻ. Em à, chị sợ em sẽ không sống sót được. Nếu bạn giữ nó an toàn. Nếu cô muốn giữ cô ấy sống, hắn sẽ nhắc con nhỏ xuống mộ cô ấy. Cô ấy sẽ không gây rắc rối nữa. Tim tôi như ngừng đập khi nghe điều này. Tôi gần như không thể đứng vững và ngã xuống đất. Những gì tôi nghe được tiếp theo khiến tôi cảm thấy mình đã rơi vào một hang băng. Tôi chỉ nghe thấy tiếng bà khóc trả lời. Lần này tiểu điệu. Tôi nghe bà nói tiểu điệu. Tôi không biết dũng khí đến từ đâu. Lao ra khỏi phòng và đến bên bà ngoại. Kéo quần áo của bà ấy. Chỉ mắng bạn thôi, sao bạn lại tệ thế? Giết mẹ tôi. Bây giờ bạn muốn giết tôi một lần nữa.
Sự xuất hiện bất ngờ của tôi, mọi người có mặt đều im lặng. Bố là người phản ứng đầu tiên. Hãy đến với tôi trong 2 hoặc 3 bước. Nâng tôi lên. Chỉ cần cho tôi vài cái tát thật mạnh vào mông thôi. Tôi cảm thấy thật sai lầm đến nỗi tôi bật khóc. Bố nói với tôi với vẻ mặt giận dữ. Ai nói tôi sẽ đốt bạn? Tôi sẽ thay thế bạn bằng một con bù nhìn. Bạn có bao giờ nói chuyện với người lớn tuổi như thế này nữa không? Xem ta có đánh chết ngươi không? Sau khi nghe bố nói, lòng tôi lập tức bình tĩnh lại. Cũng đã ngừng khóc. Bố đi ra ngoài và trở về với một bó rơm. Bà nội thứ hai làm bù nhìn 3 nét, 5 vạch và 2 vạch. Một con bù nhìn. Sau đó cho tôi ngày sinh và tên của tôi. Tất cả đều được viết trên đó. Sau khi mọi thứ đã sẵn sàng, bà ngoại thứ hai của tôi đã dạy tôi vài từ. Hãy để tôi nói với mẹ tôi trong khi tôi đang đốt con bù nhìn. Một nhóm chúng tôi đến sân. Bà nội thứ hai đốt lửa trước mộ mẹ tôi. Ném bù nhìn vào. Tôi sẽ quỳ trước mộ mẹ tôi. Mẹ ơi, con đã kể cho mẹ nghe điều mà bà nội thứ hai của con đã dạy trước đây. Tôi đã đốt một con bù nhìn để bạn thấy chỗ tôi. Nếu bạn nhớ tôi, chỉ cần nói chuyện với anh ấy, đừng quay lại nữa. Sau khi mọi chuyện kết thúc, chúng tôi trở về nhà và ngủ. Một đêm im lặng. Sáng sớm ngày mai, khi bố và tôi còn đang ngủ, sau đó tôi nghe thấy bà thứ hai từ ngoài sân đi vào, giọng hét. Có chuyện lớn xảy ra, nó sẽ thay đổi. Chúng tôi bị đánh thức bởi âm thanh, mở cửa và chạy ra ngoài nhà. Nhưng vừa tới sân, tôi bàng hoàng trước cảnh tượng trước mắt. Tôi nhìn thấy cái cây cạnh sân, buộc một sợi dây thừng to bằng ngón tay cái. Cổ bà nội bị buộc bằng dây gai, treo cứng ngắc trên cây. Bà nhìn thẳng vào mộ mẹ tôi. Bà thứ hai đang khóc, sau đó bà ta hạ xác bà nội xuống. Ông nội nhìn thấy cảnh này nhưng không có chút phản ứng nào. Ngồi ngay dưới mái hiên, anh ta rút điếu thuốc lá ra và bắt đầu hút. Bố hỏi bà nội ai đã làm việc này. Bà thứ hai chỉ vào cái cây và trả lời, cây cao quá. Làm thế nào bà ta có thể leo lên đó? Ngoài Tiểu Điệp ra anh còn có thể là ai nữa? Tôi không thể kiểm soát vấn đề này nữa. Tôi đã thử cả phương pháp cứng và mềm nhưng vẫn thất bại. Giữ nó lên, có lẽ thậm chí cả mạng sống của tôi cũng sẽ bị liên quan. Lúc này ông nội đi tới, nhìn chằm chằm vào ngôi mộ và nói rằng hãy đào nó lên và đốt đi. Lời của ông nội, bà nội thứ hai lập tức sợ hãi. Anh ấy nhanh chóng ngăn ông lại và nói rằng bạn đã già và bối rối. Nếu bạn đốt cô ta, sau đó vấn đề này sẽ trở thành một vấn đề lớn. Khi đó sẽ càng khó có thể kết thúc nó hơn. Ông nội lúc này không có ý kiến gì. Vậy tôi hỏi tôi nên làm gì? Bạn không thể chỉ nhìn như vậy. Nó đã hủy hoại gia đình chúng tôi. Cái chết. Bà nội hai nghĩ đến Huệ Nhi, ánh mắt bỗng nhiên sáng lên, nói rằng tôi không thể kiểm soát cô ta. Là do tôi không đủ khả năng. Các bạn hãy đi tìm người có khả năng. Điều đó sẽ làm cô ấy bình tĩnh lại. Tôi có thể tìm người có năng lực ở đâu? Cha tôi hỏi. Bà nội nói trên núi có một đạo miếu. Có một đạo sĩ nhỏ sống bên trong. Anh ấy có khả năng tuyệt vời. Chuẩn bị một số tiền và đưa Tiểu Điệp đến nhờ anh ấy giúp đỡ. Có lẽ nếu anh ấy hành động, mọi chuyện sẽ xoay chuyển. Thế là bố tôi lập tức đưa tôi đến chùa đạo giáo. Chúng tôi đi bộ trên đường núi suốt buổi chiều. Mãi đến buổi tối tôi mới đến được cổng của ngôi chùa đạo giáo này. Nhưng tôi thấy ngôi chùa đạo giáo này đã rách nát từ lâu. Có cỏ dại ở khắp mọi nơi. Có vẻ như không có ai sống ở đó cả. Chúng tôi vào chùa đạo giáo, đã tìm kiếm mọi thứ bên trong. Thậm chí không có một bóng dáng nào được nhìn thấy. Bố tuyệt vọng và im lặng. Sau một lúc, bố vừa đưa cho tôi số tiền trong túi. Nói về Tiểu Điệu. Bạn đợi tôi ở đây, tôi sẽ đến gần đó xem có ai ở đó không. Lát nữa ta sẽ quay lại và nói với con. Bố đã bỏ rơi tôi. Tôi đợi đến cuối khoảng 2 hoặc 3 giờ. Bố vẫn chưa về. Lúc đó tôi mới hiểu. Bố bỏ tôi ở đây và tự mình quay về. Thế là tôi lấy hết can đảm, đi bộ trở lại dọc theo con đường núi chúng ta đã đi qua dưới ánh trăng. Xung quanh là rừng rậm. Tôi đã đi được khoảng nửa tiếng rồi. Tôi nhận ra mình đã lạc đường. Ngay khi tâm trạng của tôi sắp sụp đổ. Khi tôi muốn khóc thật to. Nhưng tôi đã nghe thấy điều này trong rừng. Có tiếng vỗ tay. Làm tôi sợ mất trí. Lập tức trốn sau gốc cây. Nhìn quanh lo lắng. Âm thanh ngày càng gần hơn. Không lâu sau cuối cùng, một ông già ở độ tuổi 60 hoặc 70 xuất hiện trong tầm mắt của tôi. Tôi nín thở, sợ bị anh phát hiện. Nhưng thực tế là bạn càng sợ điều gì đó thì nó sẽ càng đến với bạn nhiều hơn. Ông già này đi thẳng về phía tôi.
Anh ấy liếc nhìn tôi và hỏi đây là con của ai. Bạn đang làm gì ở đây muộn thế? Tôi không nói gì và anh ấy nói, có lẽ anh ấy bị lạc. Tôi đang định xuống núi nên hãy theo tôi nhé. Tôi không nghĩ anh ấy là người xấu. Tôi nói hảo, rồi theo anh xuống núi. Khi bước đi, anh ấy nói với tôi rằng bạn nên nhớ khi đi bộ vào ban đêm, hãy chắc chắn để vỗ tay. Tục ngữ nói, người ta sợ ma, ma 70% sợ người, bạn chỉ cần vỗ tay. Đồ ông ấy cũng sẽ bị sợ hãi bỏ đi. Nghe xong tôi cũng đi theo anh ta và bắt đầu vỗ. Tôi đã đi bộ như vậy trong khoảng 2 giờ. Vẫn chưa thấy làng. Tôi chợt thấy lo lắng. Sau đó anh bắt đầu nhìn xung quanh. Ngay khi tôi nhìn về phía sau, nhưng nó làm tôi sợ đến nỗi chân tôi yếu đi, gần như rơi xuống đất. Tôi không biết nó bắt đầu từ khi nào, đã có vài người đứng sau chúng tôi. Tôi vội nói với ông già, có ai đó đang theo dõi chúng tôi. Ông già nhìn lại. Anh ấy cũng hoảng sợ và bảo tôi chạy nhanh lên. Chúng tôi là mục tiêu của những thứ bẩn thỉu trong rừng. Nói xong anh kéo tôi về phía trước và chạy về phía trước. Tại thời điểm này, đột nhiên có một bóng người xuất hiện trước mặt tôi. Chặn đường của chúng tôi. Chúng tôi dừng lại. Tôi chỉ nghe thấy giọng nói của người đàn ông chậm rãi vang lên. Những thứ ông ơi, những thứ bẩn thỉu phải không? Vừa nói xong, người đó đã đến với chúng tôi. Qua ánh trăng, tôi có thể nhìn rõ khuôn mặt người này. Cuối tuổi đôi mươi và đầu đôi mươi, một chiếc áo choàng màu vàng, tay cầm thanh kiếm gỗ. Anh ấy đến gần và nói với tôi, bé ơi, bạn đủ dũng cảm. Làm sao một người dám chạy vào khu rừng này vào ban đêm? Bạn có biết ông già bên cạnh bạn là ai không? Tôi lắc đầu, anh ấy không phải là con người đâu. Sau khi nghe điều này, tôi đã bị sốc. Chỉ cần chạy đi. Nhưng động tác của ông già nhanh đến mức đáng kinh ngạc. Anh ta túm lấy cổ áo tôi, nâng tôi lên. Anh ấy mỉm cười với tôi và nói, cậu bé, bạn đi đâu? Tôi chỉ đang lơ lửng trong không khí, tay chân đá xung quanh và hét lên với đạo sĩ để giúp tôi. Không ngờ đạo sĩ lại bình tĩnh nói, gọi tôi là anh trai, tôi sẽ cứu bạn. Tôi vội gọi anh. Anh thở dài và đồng ý với tôi. Đã hứa với tôi. Huyền Cờ tiếp tục nói chuyện với ông già. Anh ấy bây giờ là em trai của tôi. Hãy cho tôi chút mặt mũi và để anh ta đi. Vừa nói xong, tôi nghe thấy ông già cười khẩy 2 lần. Hãy nói với anh ấy một cách quyết liệt không để anh ấy đi. Hôm nay bạn cũng phải ở lại. Không ai có thể rời đi. Nói đến đây, đạo sĩ không nói nữa. Chỉ cần đưa tay ra và tóm lấy nó trong không khí, đọc nó trong miệng của bạn. Lời vừa rơi, vượt qua một khoảng cách dài như vậy, ông già ngay lập tức, nó đã bị hút vào tay của đạo sĩ. Tôi đứng yên, nhìn mọi thứ trước mặt với vẻ mặt bàng hoàng. Tôi không phải là người duy nhất bị sốc, ngoại trừ đạo sĩ, mọi người có mặt đều bị sốc. Tại thời điểm này, sau đó tôi nghe thấy đạo sĩ nói, tôi đánh giá cao về bạn. Nói xong vứt đi. Ông già bị anh ném đi thật xa, rơi mạnh xuống đất. Nhìn hắn với vẻ mặt kinh hãi. Hôm nay tâm trạng tôi đang vui nên tôi sẽ để bạn đi. Lần sau tôi sẽ không may mắn như vậy. Nhóm người thở phào nhẹ nhõm khi nghe điều này, biến mất trong chớp mắt. Sau đó anh đến với tôi. Hãy nhấc tôi lên và hỏi tại sao tôi lại ở đây. Tôi có lý do việc nhà và lý do đến đây. Tôi đã kể với anh ấy mọi chuyện. Tôi phát hiện ra trong cuộc trò chuyện với anh ấy, thì ra chính là đạo sĩ trong chùa đạo giáo. Anh ấy bảo tôi gọi anh ấy là anh Vương. Tôi nhanh chóng lấy số tiền bố đưa cho tôi và đưa cho ông. Nhưng anh xua tay và nói, vì em gọi anh là anh trai. Vậy thì bạn là em trai của tôi, không có lý do gì để lấy tiền của em trai. Đầu tiên hãy theo tôi về đạo miếu để dọn dẹp cho mọi người. Tôi sẽ đến nhà bạn lúc bình minh. Tôi đã nói xin chào. Tôi theo anh ta trở lại đạo miếu. Buổi sáng, bầu trời xám xịt và tươi sáng. Ngay khi đứng dậy, chúng tôi xuất phát từ chùa đạo giáo và đi bộ xuống núi. Tôi đã đi bộ trên đường hầu hết thời gian trong ngày. Chúng tôi vào làng chỉ vào buổi trưa. Vừa tới trước cửa, nhưng tôi đã thấy cha và ông tôi, bà thứ hai và 3 người họ, quan tài cõng bà ngoại, bước từng bước ra khỏi cửa. Đạo sĩ Vương đã bị sốc khi nhìn thấy nó. Hãy lao tới để ngăn anh ta lại và hét lên để đặt nó xuống nhanh chóng. Quan tài này không thể nhấc lên được. Ông nội nhìn thấy một người lạ đến ngăn cản. Anh ta ngay lập tức hỏi bạn là ai.
Bạn không biết rằng quan tài không thể rơi xuống đất giữa chừng sao? Trong khi nói, họ cũng nhìn thấy tôi đằng sau đạo sĩ Vương. Tôi biết bố đã bỏ tôi ở chùa đạo giáo. Đó là để bảo vệ tôi. Vì thế tôi không giận anh ấy. Tôi nói với họ rằng anh ấy là một đạo sĩ từ chùa đạo giáo. Anh ấy đến đây để giúp đỡ gia đình chúng tôi. Sau khi ba người nghe lời giới thiệu của tôi, thái độ của hắn đối với đạo sĩ Vương cũng lập tức thay đổi. Theo lời chỉ dẫn của ông đặt quan tài xuống đất. Đạo Vương bước tới. Anh ta giơ tay lên và gõ nhẹ vào quan tài 3 lần. Ngay khi mọi người phản ứng với hành sáu của anh ấy, khi bạn có khuôn mặt dữ tợn, giọng nói của bà đột nhiên vang lên từ trong quan tài. Ố, ai đã đưa tôi vào đó? Tôi vẫn chưa chết. Sau đó, có một tiếng gõ khác bên trong quan tài. Chuỗi âm thanh này hoàn toàn khiến tất cả chúng tôi sợ hãi, ngay khi chúng ta chưa hồi phục sau cú sốc. Khi tôi bình tĩnh lại, đạo sĩ Vương ra lệnh cho mọi người đặt quan tài, mang nó trở lại nhà. Đã đến nhà, ông nội và bố muốn mở quan tài. Nhưng Vương đạo sĩ lại nói không thể được. Ông nội ngạc nhiên vì bà nội vẫn chưa chết. Tại sao nó không thể mở được? Tôi thực sự ngột ngạt khi chờ đợi. Đạo sĩ Vương nói đừng lo lắng. Nếu bạn nghe lại, có chuyển động nào không? Căn phòng lập tức trở nên yên tĩnh. Mọi người chăm chú lắng nghe. Nhưng không còn âm thanh nào từ quan tài nữa. Tại thời điểm này, đạo sĩ Vương nhẹ nhàng gõ vào quan tài thêm 3 lần nữa. Khoảnh khắc sau khi gõ cửa, có một tiếng đập khác trong quan tài. Rồi giọng bà lại vang lên. Con rùa nào đã đưa tôi vào đây? Hãy để tôi ra ngoài nhanh chóng. Sau khi nói điều này, bên trong lại không có âm thanh nữa. Đạo sĩ Vương giải thích rằng đây là dấu hiệu của những thay đổi kỳ lạ. Nếu một người chưa chết hoàn toàn, có gõ bao nhiêu lần cũng không có tác dụng. Nếu bạn bỏ nó ra, tôi em rằng mọi người trong làng này cũng sẽ phải chịu đựng. Mọi người nghe Vương đạo nói như vậy thì chính là kinh dịch. Tôi vội vàng nhờ anh giúp đỡ. Đạo Vương gật đầu. Ông ấy nói rằng mọi thứ nên được thực hiện với đúng thủ tục. Bây giờ tôi cần tìm hiểu lý do cho sự thay đổi kỳ lạ của bà ấy trước tiên. Chỉ khi đó chúng ta mới có thể giải quyết vấn đề này. Bố hỏi có cách nào không? Đạo Vương đêm nay trở lại. Tôi sẽ đặt nó ra. Bà ấy sẽ không nhìn thấy bạn khi bà ấy bước ra. Bà ấy sẽ gọi tên bạn và nói chuyện với bạn. Nhưng bạn không được đồng ý. Một khi bạn đồng ý, bà ấy có thể gặp bạn. Lúc đó sẽ khó giải quyết. Tất cả chúng tôi đều nói rằng chúng tôi đã hiểu rồi. Vào ban đêm, đạo sĩ Vương đã cậy hết đinh trên bìa. Hãy để tôi ở với bà ấy trong phòng chính. Mọi người khác trốn trong phòng ngủ. Sau đó, đạo sĩ Vương dùng tay đập vào nắp quan tài 3 lần. Anh lập tức kéo tôi vào góc. Tôi lại nghe thấy giọng bà ngoại phát ra từ quan tài. Đồ vô tâm! Mở nắp và thả tôi ra. Tôi vẫn chưa chết. Lời vừa rơi, sau đó có tiếng tát. Sau đó tôi thấy nắp bị lỏng ra một chút. Tạm dừng trong vài giây. Chỉ cần nghe một tiếng nổ, nắp quan tài được nâng lên cao hơn 1 mét. Đập mạnh xuống đất. Tại thời điểm này, trái tim bé nhỏ của tôi chợt đập mạnh. Tôi nấp thật chặt sau lưng đạo sĩ Vương, không dám cử động chút nào. Khoảng nửa phút trôi qua, tôi thấy bà nhảy ra từ bên trong, đứng trên mặt đất. Sau đó bà đi về phía phòng ngủ của mình. Sau khi bà vào phòng, đạo sĩ Vương và tôi cũng đã tới cửa. Tôi thấy bà ngồi bên giường như thường lệ, nhìn xung quanh. Sau đó bà ấy gọi tên tôi và ông nội xa lão điệu. Bạn đã ở đâu? Hãy đến đây, và vỗ nhẹ vào lưng tôi. Bà nội dừng lại một lúc, không nghe thấy ông nội trả lời. Rồi bà ấy gọi bố tôi là đồ khốn nạn. Bạn đã đi làm về chưa? Cũng không đến gặp mẹ. Lúc này, ông nội và bố cũng đi tới cửa phòng, bí mật nhìn vào bên trong. Đạo sĩ Vương lắc đầu với họ và bảo họ quay trở lại. Ông nội thì thầm với đạo sĩ Vương rằng tôi sẽ không đồng ý với bà ấy. Chỉ cần nhìn bà ấy, tôi sợ tôi sẽ không bao giờ gặp lại bà ấy nữa. Sau đó bà đã gọi tất cả tên của chúng tôi, hét lên tất cả một lần. Không ai lên tiếng. Bà đứng dậy và bước ra khỏi cửa. Đã tới sân, ngồi trên chiếc ghế đầu nhỏ dưới mái hiên nhìn ra cửa, giống như bà đang đợi chúng ta quay lại. Ông nội đã xem cảnh này. Anh ta quay lại và hỏi đạo sĩ Vương liệu điều đó có thực sự vô vọng không. Đạo Vương lắc đầu. Ông nội thở dài, bước ra khỏi phòng chính, đến với bà ngoại.
Có phải bạn đã nói điều gì đó như bạn vừa gọi cho tôi phải không? Động thái của ông nội khiến tất cả chúng tôi bàng hoàng. Ngay khi ông nội nói xong, bà nội đột nhiên ngẩng đầu lên nhìn hắn. Trên mặt hắn lộ ra vẻ dữ tợn, thay đổi từ vẻ mặt điềm tĩnh trước đó. Bà đưa tay ra và tóm lấy ông nội. Trong tia chớp này, đạo sĩ Vương đã hành động. Anh giơ tay phải lên, tắt một lòng bàn tay về phía ông nội. Hãy nói điều đó bằng miệng của bạn. Chỉ cần nghe một tiếng nổ, ông nội bị một lực vô hình đánh ngã xuống đất. Tay bà cũng trống rỗng. Bà không còn quan tâm đến ông nữa. Thay vào đó, bà quay lại nhìn đạo sĩ Vương, nói về cậu đi nhóc con. Sao bạn dám can thiệp vào việc riêng của tôi? Nói xong liền lao về phía Vương đạo sĩ. Đạo sĩ Vương bất động. Trên tay có thêm một mảnh giấy bùa chú. Anh đưa tay về phía bà. Giấy bùa có vẻ sắc bén, nó dính chặt vào trán bà. Bà nội dừng lại ngay lập tức, bất động. Lúc đó tôi và bố tôi mới chạy tới, giúp ông nội đứng dậy. Đạo sĩ Vương bước tới chỗ ông nội, nói rằng con người không thể sống lại sau khi chết. Xin cũng bày tỏ lời chia buồn của tôi tới người cao tuổi. Ông nội thở dài nặng nề. Tôi chỉ muốn thử. Bà ta thực sự đã biến thành quái vật rồi sao? Bây giờ điều đó có vẻ đúng. Vương đạo sĩ từ nay về sau sẽ hoàn toàn dựa vào ngươi. Đạo sĩ Vương đã giúp đỡ ông nội và bố, đưa bà ngoại trở lại quan tài trong phòng chính. Sau đó đạo sĩ Vương nói với chúng tôi, những điều kỳ lạ này lần lượt xảy ra trong nhà bạn. Chắc chắn không phải là một tai nạn, nếu tôi không nhầm. Phải có kẻ chủ mưu đằng sau, thao túng tất cả điều này. Tiểu Điệu, mẹ và bà của anh ấy, tất cả chúng đều bị hãm hại. Đó là lý do tại sao bây giờ nó trở nên như thế này. Bố vội vàng hỏi Vương đạo sĩ có biện pháp nào không? Đạo Vương đã trả lời, tất cả họ đều đã được dính một loại âm khí, linh hồn tà ác, và một khi xác chết sở hữu loại linh hồn này, sẽ biến thành ma hoặc zombie. Linh hồn tà ác này sẽ không tiêu tan. Phải có mạng thế để chuyển nó qua. Có thể được giải quyết. Bố hỏi lại tìm cái thứ thế mạng này ở đâu. Đạo sĩ Vương sau đó quay lại nhìn tôi, nói rằng tôi cảm thấy nó. Cơ thể của Tiểu Điệu toát ra một năng lượng âm thu thập khổng lồ. Nếu tôi đoán đúng, Tiểu Đệ đã sinh vào thời âm của năm âm và tháng âm. Mẹ anh mất khi anh được sinh ra. Đó là một thể âm thuần khiết duy nhất trong số tất cả. Bà nội thứ hai suy nghĩ một lúc. Tôi cũng đồng ý với điều Vương đạo Vương nói là đúng. Đúng là Tiểu Điệu đã ra đời vào thời điểm đó. Đạo sĩ Vương lại nói rằng điều này là chính xác. Chỉ có Tiểu Điệu mới có thân hình như thế này. Chỉ khi đó chúng ta mới có thể chống lại được linh hồn tà ác này. Sau khi nghe đạo sĩ Vương nói, tim tôi chợt thắt lại. Tôi có cảm giác như mình bị Vương đạo sĩ lừa. Trên mặt hắn còn có một biểu cảm còn xấu hơn cả khóc. Vương đạo sĩ thấy vậy liền đưa tay xoa đầu tôi. Anh ấy mỉm cười và nói tại sao bạn lại lo lắng. Linh hồn ác quỷ này chỉ tốt cho bạn, không có hại. Nghe xong tôi thấy bình tĩnh hơn một chút. Đạo Vương nói tiếp, thời điểm tốt nhất để làm điều này đã qua rồi. Thời gian ngày mai, tôi sẽ dùng phương pháp này để loại bỏ tà khí khỏi cả hai người, để họ có thể yên tâm lên đường. Tất cả chúng tôi đều gật đầu đồng ý. Mọi người trở về nhà của mình để ngủ. Vương đại ca ngủ cùng phòng với tôi, nhưng không bao lâu sau khi nằm xuống, tôi cảm thấy đầu đau như búa bổ, giống như bị vô số con sâu chui vào đầu. Tôi hét lên, đau quá. Tôi trợn mắt và ngất đi. Khi tôi thức dậy thì đã là sáng hôm sau. Khi mở mắt ra đã thấy cả gia đình đang đứng cạnh giường. Mọi người nhìn tôi lo lắng. Ngoài ra còn có một mảnh giấy bùa chú màu vàng dán trên trán tôi. Không lâu sau tôi tỉnh dậy. Tôi thấy tờ giấy màu vàng nhanh chóng chuyển sang màu đen. Sau đó nó biến thành tro bụi và biến mất. Thấy tôi thức dậy, bố là người đầu tiên hỏi đầu tôi có còn đau không. Tôi thấy mình thậm chí không còn sức để nói. Tôi chỉ biết lắc đầu với bố. Bố lo lắng hỏi Vương đạo sĩ Tiểu Điệu bị sao vậy. Đạo sĩ Vương nhìn tôi, nói về mức năng lượng hiện tại của anh ấy đã thu nhỏ lại thành một nửa người bình thường. Tuổi thọ cũng giảm mạnh. Đây là bùa chú trong thời kỳ cố định đầu, ngăn chặn lời nguyền độc ác này. Hầu hết mọi người không sống quá 3 ngày. Dường như người đứng sau đã bắt đầu tấn công Tiểu Điệu. Bố giận dữ nói, tôi muốn biết hắn là ai. Tôi phải giết anh ta. Sau đó, tôi liên tục cầu xin Vương đạo sĩ cứu tôi. Đạo sĩ Vương giơ tay chạm vào đầu tôi và nói đừng lo lắng.
Miễn là anh trai bạn là tôi còn ở đây. Ngay cả khi ma vương địa ngục muốn mạng sống của bạn, cũng phải xin phép tôi. Sau đó, anh ra lệnh cho cha và ông nội của mình đi đào quan tài của mẹ tôi. Vừa trở về phòng chính, sau đó họ làm việc suốt buổi chiều. Một bàn thờ được lập ở hội trường. Tôi đã chuẩn bị mọi thứ cần thiết cho buổi lễ. Đến 11 giờ tối, bố bé tôi từ phòng ngủ ra phòng chính, đặt giữa hai chiếc quan tài. Sau đó, Vương đạo nhân cũng bắt đầu rung chuông trong tay. Lời nói miệng, bước đi vòng quanh quan tài. Mỗi lần lắc chuông anh đều nghĩ về nó. Hai chiếc quan tài rung chuyển. Cuối cùng, hai chiếc quan tài càng lúc càng rung lắc dữ dội, như thể sắp sụp đổ. Ngay lúc đó, đạo vương nhanh chóng đến trước bàn thờ. Tay phải cầm kiếm, lấy ra hai tờ giấy bùa chú trong tay trái của bạn. Anh ta lẩm bẩm một câu thần chú trong miệng. Sau đó, hai tờ giấy tự nhiên bốc cháy mà không cần lửa. Đạo sĩ Vương nhanh chóng ném giấy, ném nó vào chậu sắt trên mặt đất. Nó đốt tiền giấy trong chậu. Sau đó hắn dùng thanh kiếm gỗ đào trong tay, anh ta chỉ vào hai chiếc quan tài. Cuối cùng nó sẽ dần dần chỉ vào tôi. Hét lên cấp cấp như lệnh. Đây là lúc này, tôi nhìn thấy một cổ cầu sương mù nhẹ bay ra từ hai chiếc quan tài, nhanh chóng xâm nhập vào cơ thể tôi. Hai chiếc quan tài lập tức ngừng rung chuyển. Tôi chỉ cảm thấy hai dòng nước ấm trong cơ thể, lang thang khắp nơi, ấm áp khắp nơi. Năng lượng và tinh thần của tôi phục hồi ngay lập tức. Trong khi tôi vẫn còn nằm trên mặt đất, khi bạn tận hưởng cảm giác này một cách thoải mái. Vương đạo giọng nói lạnh lùng, đã làm tôi bị sốc. Tại sao cậu vẫn nằm đó? Chưa dậy được. Tôi không còn cách nào khác ngoài đứng dậy trong tuyệt vọng. Bố và ông nội thấy tôi vẫn bình an vô sự, đột nhiên hụt hơi. Hắn vội vàng bước tới bày tỏ lòng biết ơn với Vương đạo sĩ. Đạo sĩ Vương xua tay nói rằng sự việc đã được giải quyết. Ngày mai hãy đưa họ về núi sau để chôn cất. Mọi người đều gật đầu đồng ý. Bận rộn gần như cả đêm, mọi người đều mệt mỏi nên về nhà nghỉ ngơi. Đạo sĩ Vương và tôi vừa nằm xuống, anh ấy đột nhiên hỏi tôi, em có biết ai muốn hại em không? Tôi lắc đầu. Đạo sĩ Vương để có thể sử dụng kỹ thuật thất kiếm đầu bình, người thực hiện cần có một mức độ quyền hạn nhất định. Tôi cần phải đâm một người dơm nhỏ trước, sau đó viết ngày sinh nhật và tử sáu của bạn lên đó. Tôi sẽ làm điều này với con bù nhìn một lần nữa và tôi sẽ nguyền rủa nó đến chết. Và tôi đã hỏi ông nội của bạn và những người khác về điều đó. Cha của bạn là người duy nhất biết ngày sinh và tử sáu của bạn, ông bà của bạn và bà thứ hai của bạn. Đó là lý do ta dùng thất kiếm của bình đầu để chống lại. Chỉ có thể là 4 người này. Tuy nhiên, người duy nhất biết phép thuật là bà thứ hai của bạn. Nghe điều này, tim tôi vừa lỡ một nhịp. Tôi không thể tin được khuôn mặt hiền lành đó. Bà thứ hai của tôi rất tốt với tôi. Có lẽ nào bà ta là người đứng sau tất cả những chuyện này. Trưa ngày hôm sau, ông nội và bố đã chôn cất họ với dân làng, đặt quan tài của bà và mẹ trở về phía bắc ngọn núi phía sau và chôn cất. Sau đó, tôi mời người giúp việc tới nhà ăn tối. Ngồi vào bàn, tôi nhận ra bà ngoại thứ hai đã mất tích. Tôi hỏi ông nội nói chuyện gia đình đã giải quyết xong. Bà thứ hai đã về nhà. Tôi không hỏi nhiều. Trong khi ăn, một người dân làng nói với đạo sĩ Vương. Trong vài ngày qua, cái giếng cũ nhà tôi chợt cạn nước, biến thành một cái giếng bị bỏ hoang. Và tối hôm qua, ngoài ra còn có những luồng khói xanh bốc lên từ giếng. Rất kỳ lạ. Bạn có khả năng, tôi muốn bạn giúp tôi xem xét. Mọi người đều nói tôi bị lóa mắt và nhìn nhầm. Nhưng đạo vương gật đầu chào hỏi. Đi sau bữa tối. Sau bữa tối, tôi và Vương đạo sĩ đi theo anh ta, đã tới sân nhà anh. Chúng tôi đến giếng và nhìn vào bên trong. Tôi nói hắn chắc chắn đang nói dối. Chẳng có gì ở đây cả. Tại sao lại có khói? Nhưng đạo sĩ Vương rất nghiêm túc nhìn và lấy ra một lá bùa màu vàng từ cơ thể anh ta và ném nó vào. Nhưng mảnh giấy đó đã bị phá hủy ngay khi nó chạm tới miệng giếng. Đạo Vương lập tức cau mày. Có điều gì đó kỳ lạ ở cái giếng này. Thứ tôi vừa ném vào là tấm bùa âm khổng lồ. Giếng nước bình thường là âm, cái này sẽ không biến mất nhanh như vậy. Chúng ta hãy đi xuống và nhìn xem. Nói xong, Vương đạo sĩ trượt xuống sợi dây. Sau đó tôi theo sát. Khi xuống tới đáy giếng, tôi thấy xung quanh có tường đá. Tôi muốn đi lên mà không thấy gì cả.
Vương đạo nhân cười nói, quả thực có gì đó đáng nghi. Tôi nhìn anh với vẻ mặt bối rối. Ông tiếp tục nói rằng một sự thay đổi đội hình đã được sắp xếp ở đây. Người bình thường không thể nhìn thấy nó. Anh ấy lấy ra một mảnh giấy vàng và dán nó lên ngực tôi. Bức tường đá trước mặt tôi lập tức thay đổi. Ở một góc tường đá xuất hiện hang đá cao hơn 2 mét. Hang động đầy khói. Vẫn còn ánh sáng mờ nhạt phát ra. Đến bây giờ tôi mới tin lời dân làng nói là sự thật. Đạo sĩ Vương vào hang trước. Tôi cũng làm theo các bước. Sau khi vào trong, tôi thấy hang không có đáy. Trên những bức tường đá xung quanh được vẽ bằng đủ loại chú quanh co. Tôi không thể hiểu bất kỳ gì trong số đó. Đạo sĩ Vương, nhưng anh ấy nói điều gì đó với vẻ mặt sốc. Mảng 7 sao bí ẩn đã thất lạc từ lâu. Tôi không ngờ rằng lại ở một ngôi làng miền núi nhỏ như vậy. Vì đội hình mạnh mẽ như vậy bị ẩn giấu. Tôi bối rối hỏi, nó có mạnh lắm không? Đạo Vương cười hắc hắc nói. Mảng bí ẩn 7 sao, đây là một trong những hình thành hàng đầu trong đạo giáo. Một khi đội hình này được kích hoạt, có thể hủy diệt trời và đất. Bạn có nghĩ nó tuyệt vời không? May mắn thay, đội hình này vẫn chưa kết thúc. Nếu không vừa rồi chúng ta đã chết không dưới 10 lần rồi. Khi tôi nghe điều này, tôi bắt đầu hoảng sợ. Hắn vội vàng giục Vương đạo trở về. Đạo sĩ Vương, tôi cũng cảm thấy sẽ nguy hiểm nếu tiếp tục đi bộ. Thế là cả hai chúng tôi quay lại. Nhưng không lâu sau chúng tôi về đến nhà. Tôi nghe thấy tiếng hỗn loạn trên con đường bên ngoài cửa nhà tôi. Tôi phát hiện ra sau khi hỏi xung quanh, hóa ra là họ đi nhờ bà nội thứ hai giúp đỡ. Vừa rồi có dân làng rơi xuống giếng và chết. Đạo sĩ Vương và tôi đều sốc khi biết tin này. Vừa rồi thì ổn. Tại sao lại đột nhiên biến mất? Tuy nhiên, đạo sĩ Vương đã nhanh chóng phản ứng. Anh ấy thì thầm với tôi rằng nó có thể liên quan đến Huyền Cơ Chân. Một ngày trôi qua, bà nội thứ hai am hiểu về phong thủy. Chôn anh ta bên cạnh làng. Trên sườn đồi. Ngày an táng, đạo sĩ Vương đã đưa tôi đi cùng, đã đi dạo quanh làng. Chúng tôi rất ngạc nhiên khi tìm thấy xung quanh làng có 6 ngôi mộ. Trong đó có mẹ và bà nội tôi. Và một dân làng, người vừa được chôn cất hôm nay. Vị trí của 6 ngôi mộ này cũng rất đặc biệt. Chúng được sắp xếp theo vị trí bí ẩn 7 sao. Sau đó, đạo sĩ Vương hỏi một người dân làng khác và được biết rằng những ngôi mộ này trước đầu tiên được xây dựng cách đây đúng 10 năm. Vị trí của những ngôi mộ này do bà nội thứ hai chọn. Sau khi biết tin này, đạo sĩ Vương bỗng nhiên ngộ ra và nói với tôi. Tôi hiểu rồi, mọi thứ đều được. Bà nội thứ hai của bạn đang sử dụng ngôi làng này để bố trí đội hình, và 6 ngôi mộ đó chính là điểm nhấn của trận chiến. Bây giờ 7 ngôi sao đã được tập hợp. 6 ngôi sao chỉ thiếu ngôi sao cuối cùng. Ngôi sao cuối cùng này là mắt hình thành của trận này. Nó cũng là chìa khóa để kích hoạt đội hình này. Nếu suy đoán của tôi là đúng, ngôi sao cuối cùng này là bạn. Đạo sĩ Vương sau đó đã kể cho tôi nghe về sự hình thành bí ẩn này, từ triển khai đến kích hoạt. Phải mất 10 năm, và ngày mai là ngày 15 tháng 7. Tôi đoán đêm nay là nửa đêm, đó là ngày kích hoạt đội hình. Nói đi, đạo sĩ Vương đột nhiên nhìn tôi nghiêm túc. Tiểu Điệu, tôi hỏi này, bạn có muốn tôi tham gia vào việc này không? Nếu bạn không muốn tôi đưa bạn đi, không ai có thể làm tổn thương bạn. Nếu bạn muốn tôi bước vào, không chỉ bà thứ hai của bạn không thể sống sót, có thể ông của bạn cũng sẽ không qua khỏi. Tôi không thể đảm bảo mạng sống của họ. Tôi nghe Vương đạo sĩ nói về ông nội tôi. Tôi nhìn anh với vẻ mặt bối rối. Vương đạo sĩ lại nói, kỳ thật ta đã nói với người từ lâu rồi. Ông nội có nghi ngờ. Lý do ông không muốn rời khỏi mộ mẹ bạn, ra khỏi nhà, chỉ vì không có thời gian. Từ sau hướng thẳng về ngày sinh năm tháng của người cuối cùng, cũng như ngày xảy ra trận động đất nén, cũng có những yêu cầu nghiêm ngặt. Rời khỏi nhà sớm, những thứ nén sốc sẽ mất tác dụng. Thế nên ông ấy đã nhốt linh hồn mẹ bạn ở nhà. Đó là lý do tại sao những điều kỳ lạ này xảy ra trong nhà bạn. Tôi không thể nói được lời nào sau khi nghe điều này. Hai người tôi yêu quý nhất, tại thời điểm này, đột nhiên họ lại trở thành kẻ sát nhân muốn giết tôi. Tôi chỉ đứng đó ngơ ngác. Sau một lúc, tôi hỏi với giọng run run. Tại sao họ lại làm việc này? Đạo sĩ Vương suy nghĩ một lúc rồi quay lại. Có lẽ là để thu năng lượng âm khí thuần khiết, hoặc có thể có những lý do khác. Tôi chưa biết.
Tôi không biết dũng khí đến từ đâu vào lúc này. Đột nhiên tôi không muốn chạy trốn. Hắn dùng giọng nặng nề nói với Vương đạo sĩ, Vương huynh, bạn có thể giúp tôi ngăn chặn ông nội và những người khác. Đừng để họ làm hại ai nữa. Đạo sĩ Vương liếc nhìn tôi. Vương đạo sĩ nhẹ nhàng đáp lại. Vì đó là yêu cầu của em trai tôi. Làm anh trai chắc chắn sẽ làm bạn hài lòng. Chỉ cần nói rồi đưa tôi về hướng nhà. Về đến nhà không thấy ông nội liền hỏi bố. Bố nói ông của bạn đã ra ngoài. Quay lại sau. Tôi không có thời gian để suy nghĩ quá nhiều. Đúng như những gì đạo sĩ Vương vừa nói với tôi. Tôi đã nói với bố tôi điều tương tự. Sau khi nghe điều này, bố tôi nhìn tôi với vẻ khó tin. Trước khi bố kịp đặt câu hỏi, Vương đạo nhân đột nhiên nói. Sau khi nói đi với anh kéo tôi ra khỏi cửa. Chúng tôi chạy đến tận cửa nhà người dân đã khuất. Tôi nhìn thấy khói đen bốc ra từ miệng giếng. Có hai người đứng cạnh miệng giếng. Không còn ai khác. Đó là ông nội và bà thứ hai của tôi. Tôi gọi họ là ông bà. Tôi thấy họ quay đầu ngơ ngác. Họ nhìn tôi vô cảm. Họ quay lại và nhảy vào giếng. Tôi đã bị sốc. Đạo sĩ Vương đi tới miệng giếng nhìn vào bên trong. Lối đi bí mật, không tốt. Tại thời điểm này, đằng sau tôi, nhưng chợt có tiếng cười. Được rồi, tất cả họ đều ở đây. Tôi đã chờ đợi ngày này 10 năm rồi. Lời vừa rơi, tôi chỉ cảm thấy hai bàn tay của tôi, tất cả đều bị run rẩy. Tôi nhìn lại. Phía sau tôi không biết khi nào. 3 người nữa. Một đạo sĩ da mặc áo choàng màu tím. Và 2 đạo sĩ nhỏ. Lúc này, 2 đạo sĩ nhỏ đang đứng sau lưng tôi, một người bên trái và một người bên phải. Hãy nắm chặt tay tôi nhé. Tôi không thể di chuyển. Tôi vội hét lên với đạo sĩ Vương, anh ơi, giúp tôi. Đạo sĩ Vương cũng đã rút thanh kiếm gỗ đào của mình vào lúc này. Sắp hành động. Tôi lại nghe thấy ông già mặc áo tím nói rằng tốt nhất cậu đừng cử động. Nếu không đứa trẻ này sẽ chết ngay lập tức. Đạo Vương đột nhiên dừng lại. Anh nhìn ông già rồi nói. Bạn là kẻ chủ mưu đằng sau tất cả những điều này. Ông già cười và nói đúng. Bạn có nghĩ rằng chỉ vì ông già và bà già đó không? Bạn có thể chăm sóc đội hình này không? Họ chỉ là 2 công cụ trong tay tôi. Vứt nó đi sau khi sử dụng. Nó phù hợp để sử dụng như một bộ đệm. Bạn thật độc ác. Vương đạo sĩ nghiến răng nghiến lợi nói từng chữ. Ông lão cười không đồng tình và nói điều đó thật ngu ngốc. Giống hệt sư phụ của mày. Sư phụ của bạn quá ngu ngốc. Chỉ khi đó bạn mới đi theo con đường của tôi. Chết bởi thanh kiếm của tôi. Nếu không phải hắn ra cản trở. Tôi 20 năm trước, tôi đã sử dụng bạn để tạo ra đội hình này. Đạo Vương lạnh lùng nói. Thì ra chính anh là người đã hại sư phụ của tôi. Và đó là kế hoạch của bạn mà tôi đến đây. Ông già cười. Có phải bạn quá ngu ngốc không? Thế thì đi chết đi. Đạo Vương hét lớn. Trong nháy mắt đã đến gặp lão đạo sĩ. Anh ta dùng một mũi tên bay về phía lão đạo và lão nhanh chóng chặn nó lại. Cả hai đứng cùng nhau. Trong khi họ đang chiến đấu, 2 tiểu đạo sĩ bế tôi tới giếng. Ném vào. Tôi chỉ cảm thấy rất đau rồi ngất đi. Khi tôi mở mắt, nhưng tìm thấy tay tôi bị trói bằng sợi dây xích. Đầu kia của chuối, anh ta thực sự là một kẻ mờ ám trong bộ áo choàng đen. Anh ấy đang kéo tôi về phía trước. Tôi đã cố gắng kéo chuôi xích xung quanh một cách vô ích. Tôi không biết mình đã đi bộ như thế này được bao lâu. Chúng tôi đã đến dưới cánh cổng đá khổng lồ. Tôi nhìn lên. Có 3 ký tự lớn được viết trên đó. Lúc đó tôi mới hiểu tôi đã đến thế giới âm. Sau khi vào cửa, tôi đi bộ một lúc. Một cung điện xuất hiện trước mặt tôi. Trước cung điện, ngoài ra còn có 2 lính cầm sừng và đĩa đứng ở đó. Một tấm biển phía trên cung điện có dòng chữ màu cam. 3 chữ Diêm Vương Phủ. Tôi được đưa vào hội trường. Nhìn phía sau bàn phía trên sảnh chính. Người đó có một người đàn ông mặc quân phục màu đỏ. Người đàn ông có râu. Anh đưa tay ra và chỉ nói với tôi. Bạn đang ở đây. Nói anh lấy ra một cuốn sách màu xanh. Viết lên đó bằng bút. Khi viết tôi cứ nói Sa Tiểu Điệu sinh năm 1990. Mất vào năm 1997. Đó là ngôi sao xấu xa đến thế giới. Rơi vào tầng địa ngục thứ 4. 100 năm tù. Nói đi, có 2 người tiến tới đưa tôi đi. Nhưng vào lúc này,
Nhưng đột nhiên tôi nghe thấy một tiếng gầm. Tôi nhìn thấy hai người đàn ông mờ ám bay thẳng, cố đánh nặng trước thành hoàng đế. Tôi quay lại và nhìn, một phát hiện đáng ngạc nhiên. Đạo sĩ Vương, tôi không biết anh đến với tôi khi nào. Thành hoàng đã bị sốc. Bạn là ai? Dám đột nhập vào Âm Tào Địa Phủ? Ai đó đến và bắt nó cho tôi. Lời vừa rơi, xung quanh tôi có rất nhiều người mờ ám. Nhưng Vương đạo sĩ thậm chí còn không thèm nhìn bọn họ. Hãy tạo cho họ một làn sóng lớn và đánh bay tất cả. Dựa đến, những người mờ ám đó đã bị lay chuyển bởi một thế lực vô hình, bị đánh bật đi. Thanh đấy khi nhìn thấy cảnh tượng này cũng bị kinh dịch thuyết phục, chỉ vào Vương đạo sĩ hét lớn. Bạn có biết tôi là ai? Vương đạo sĩ cười lạnh nói, ngươi không phải chỉ là một lính nhỏ à? Sao cậu dám thể hiện trước mặt tôi? Vậy nếu ma vương địa ngục đến thì sao? Hôm nay tôi đến đây để giải quyết với bạn. Là một hoàng đế thành phố, nhưng hắn lại nhận lợi ích của tên tu sĩ độc ác và cấu kết với hắn, hy sinh danh dự và làm hại người khác. Hôm nay tôi sẽ thực thi công lý. Hãy thoát khỏi kiếp chết tiệt này của bạn. Nói xong hắn đặt thanh kiếm gỗ đào vào tay. Anh ta ném nó vào Diêm Vương. Đã quá muộn rồi, còn nhanh hơn thế nữa. Ông ta vẫn chưa phản ứng. Anh ta bị thanh kiếm gỗ đào đâm vào giữa lông mày. Trước khi hắn kịp hét lên, toàn thân hắn nổ tung dữ dội. Cuối cùng, nó biến thành một vệt khói xanh rồi biến mất. Lúc này Vương đạo nhân mới quay đầu lại nói với tôi. Thế là xong. Hãy quay trở lại. Nói xong, anh nắm tay tôi lao ra khỏi cõi âm. Tôi chỉ cảm thấy như tầm nhìn của mình tối sầm lại và tôi bất tỉnh. Khi tôi mở mắt và thức dậy, tôi thấy mình đang nằm trên giường. Và có một nhóm người đang đứng trước giường. Có một vị đạo sĩ đạo giáo, ông bà thứ hai, có một người phụ nữ khác mà tôi nhớ ngày đêm. Tôi không ngờ tất cả họ đều ở đây. Tôi ngạc nhiên và vui mừng nhìn đám người trước mặt. Không biết đây là địa ngục hay trần gian. Tôi liếc nhìn đạo sĩ Vương một cách đầy thắc mắc. Đạo sĩ Vương gật đầu họp. Đến với tôi. Anh mỉm cười và nói, gia đình em và dân làng, họ đều bị tổn hại bởi sự thông đồng giữa nhà sư độc ác và hoàng đế thành phố. Họ vẫn còn sống. Sau khi tôi giết tên tù sĩ độc ác, đưa linh hồn của mình đến với ma vương địa ngục. Giải thích tình hình. Sau khi biết sự thật, ma vương địa ngục vì mẹ con, họ đều đã rèn luyện lại thể xác và trả lại linh hồn. Vì thế bây giờ tất cả họ đều giống chúng ta. Cô ấy là một người sống. Nghe điều này, tôi không thể kìm được nữa và bật khóc. Tôi chân thành gửi lời cảm ơn tới đạo sĩ Vương. Đạo sĩ Vương sờ đầu tôi. Tôi đã bàn chuyện này với gia đình bạn rồi. Ngày mai tôi sẽ đưa bạn và tôi trở lại chùa đạo giáo để học đạo giáo. Bạn có muốn? Tôi rất hạnh phúc. Trở về với anh không do dự. Tất nhiên tôi làm. Sáng sớm ngày mai, đạo sĩ Vương và tôi được người nhà theo dõi. Rời làng,